Xin chào các bạn nha. Thì trong video này mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách đổi nhạc chuông cho iPhone. Rồi bây giờ thì mình sẽ tiến hành hướng dẫn cho các bạn luôn. Bước đầu tiên á thì các bạn vào cho mình cái ứng dụng cài đặt nha. Rồi bước tiếp theo các bạn bấm vào âm thanh và cảm ứng. Rồi bước này các bạn bấm vào nhạc chuông này. Thì hiện tại nhạc chuông iPhone của mình là phản hồi mặc định nha. Đây là cái nhạc chuông mặc định nè. Rồi bây giờ các bạn muốn đổi sang cái nhạc chuông khác thì các bạn bấm vào những cái nhạc chuông dưới đây. Có rất là nhiều nè. Đó. Các bạn có thể bấm vào cổ điển này để chọn những cái nhạc chuông khác nữa nha. Mình thì thường cài cái nhạc chuông đang mở này. Đó, nhạc chuông đây thì nó khá là to và rõ luôn. Ngoài ra nó có những cái nhạc chuông khác nha. Các bạn muốn cài cái nào thì các bạn bấm một cái đó. Đây là điện thoại của. Hay là tiếng chó sủa này. Nói chung là có rất nhiều nhạc chuông nha. Thì mình sẽ cài cái nhạc chuông đang mở này. Rồi mình quay ra. Rồi vậy là mình đã đổi nhạc chuông cho iPhone thành công nha. Video của mình cũng dừng tại đây. Cảm ơn các bạn đã xem. Bạn nào thấy video của mình hay và hữu ích thì cho mình một like và một đăng ký kênh nhé. Bye bye.